Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ở thị trấn chúng tôi, Hoàng Thổ, người bán thịt heo, bị rớt. Thi thể của ông ta bị nhét vào thùng vắt của máy giặt. Chỉ có tôi biết rằng hung thủ không phải là người, mà chính là cái máy giặt đó. Đó là vào cuối năm 1999. Trước khi vụ án mạng xảy ra, tuyết đã rơi dày đặc suốt ngày đêm. Hôm đó, tôi một mình cuộn trong chăn nằm xem tivi. Tôi nhớ rất rõ, tivi đang chiếu bộ phim Hoàn Châu Cách Cách. Tử Vi vừa mới vào cung và gặp Càn Long. Hình ảnh trên tivi bị giật liên tục, rồi một ánh sáng trắng lóe lên. Màn hình tivi tối đen, tôi vội chui khỏi chăn, chuẩn bị đi gõ vào tivi. Ngay lúc đó, một dòng chữ hiện lên trên màn hình. Cẩn thận với đồ điện gia dụng. Nền đen và chữ trắng mờ ảo. Dòng chữ trông đầy vẻ kỳ bí. Tôi còn chưa kịp sợ hãi, tivi nhấp nháy vài cái, rồi hình ảnh trở lại bình thường. Tử Vi và Càn Long lại ôm nhau trong niềm vui đoàn tụ. Tôi nghĩ có lẽ mình hoa mắt nên không để ý nữa. Ngày hôm sau, bố tôi vội vàng chạy về nhà, kéo tôi ra khỏi chăn một cách gấp gáp. Thấy tôi không thiếu chân tay gì, ông lại đẩy tôi vào chăn. Bố ơi! Sao vậy? Tôi ngáp một cái. Con đang ngái ngủ. Bố nói với tôi, Hoàng Thổ bán thịt heo ở thị trấn đã chết rồi. Cảnh sát đang tìm hung thủ. Con ở yên đây ngoan ngoãn nhé. Bố đội nón lông, nhắc đi nhắc lại lần nữa. Dù ai gõ cửa cũng đừng mở. Coi như nhà không có ai, rồi vội vàng mặc đồ ấm và ra khỏi nhà. Tôi chạy sang nhà hàng xóm, gọi bạn thân Lôi Tử, cùng đi xem vụ án ở nhà Cả thị trấn đều biết Hoàng Thổ chẳng phải người tốt. Ông ta thường xuyên uống say bí tỉ và oánh vợ mỗi khi nhậu say. Nhưng lần này lại có vẻ nghiêm trọng hơn. Khi đến hiện trường, từ xa đã nghe thấy tiếng vợ ông ta khóc lóc. Giữa những người mặc đồng phục quân đội xanh lá và đội mũ tròn lớn đang giữ trật tự, đám đông vây quanh kín mít. Chúng tôi không thể chen vào nổi. Cái chết của lão Hoàng thật kỳ lạ. Một người đàn ông thì thầm với bạn mình, hôm qua trời còn đổ tuyết lớn đến thế, vậy mà hôm nay ông ta lại chết một cách bí ẩn. Một người đàn ông lắc đầu thở dài, ai mà ngờ được chứ. Hiện trường hoàn toàn không có chút âm thanh nào. Không lẽ hung thủ biết bay? Người bạn của chú Trung Liên đồng tình nói. Một lát sau, đám đông bắt đầu xôn xao. Tránh ra, một người đội mũ tròn lớn dẹp đám đông sang hai bên. Một vài người khác đội mũ tròn lớn, khiêng ra một chiếc máy giặt, đầy vết máu và đặt lên thùng xe tải. Cũng như mọi người khác, tôi chăm chú nhìn chân chối vào chiếc máy giặt đầy vết máu đó. Tôi có một cảm giác kỳ lạ, như thể chiếc máy giặt ấy đang mỉm cười với tôi. Khi tôi và Lôi Tử trở về gần nhà, tình cờ gặp bố tôi đang hớt hải đi ra. Này, thằng nhóc, bố bảo ở nhà mà không nghe à? Ông tét tôi một cái, rồi kéo tôi về nhà. Đừng oánh nữa mà, con chỉ đi xem cho vui thôi. Tôi cười ngượng, xem cái gì mà xem, mù cũng nói lão Phùng bị chúng ta. Con dám tò mò chen vào làm gì? Ông mù là một thầy bói thực thụ, nói là đoán việc cực kỳ chuẩn. Trước kỳ thi cuối kỳ, bố tôi còn tìm ông để đoán điểm thi của tôi. Nhưng tôi làm bài không tốt, kết quả là bị bố oánh một trận. Bị oánh đau, hôm đó tôi không tập trung làm bài, đúng là oan nghiệt. Về nhà lại ăn thêm một trận đòn. Mẹ tôi còn hỏi sao lại phải oánh. Đánh cả ngày trời cũng chưa đủ sao. Bố đưa tôi về nhà, rồi ngồi lên giường than thở. Tivi nhà mình không bật được nữa rồi. Tôi cảm thấy bất an, nhưng vẫn bảo sao lại thế được. Hôm qua con còn xem rất bình thường mà. Thì ra là chưa cắm điện. Bố đi quanh tivi rồi cắm lại phích cắm, sau đó bật điều khiển. Tivi sáng lên, bố chuyển kênh phim, vừa hút thuốc vừa nhìn chằm chằm vào màn hình. Kỳ lạ thật, tôi hoàn toàn không nhớ lúc nào đã rút phích cắm. Nếu phích cắm đã rút từ trước, thì sao tôi lại xem tivi được? Tôi giấu cảm giác bất an. Bố rời khỏi giường để vận động, rồi hỏi tôi, sao mẹ con chưa về nhỉ? Tôi cũng nhún vai nói làm sao con biết được. Hay là để con qua nhà dì ba xem. Bố gật đầu đồng ý, nhưng dặn tôi phải cẩn thận khi đi. Đừng có tò mò quá đấy. Tôi gật đầu và chuẩn bị đi ra ngoài. Nhanh mặc quần áo vào, chúng ta cùng đến nhà dì ba xem sao. Dì cả đâu rồi? Dì cả mở một tiệm tạp hóa ở sân trước và chuyển phòng sau thành phòng oánh cờ. Khi tôi và bố chưa vào đến sân nhà dì ba, từ xa đã nghe thấy tiếng oánh mặt trược. Một vạn, toàn thanh, cổng trống, long đơn. Tôi nhận ra tiếng hô chiến thắng đó là của mẹ, với giọng cười đặc trưng của mẹ, không thể nhầm lẫn. Tôi chạy nhanh vào sân và đi thẳng vào phòng sau, kéo tấm rèm ra. Trong phòng chỉ có một bàn mạt trược đang mở. Tiếng quân mạt trược va chạm vang lên rõ ràng, khiến tai tôi ù lên vì âm thanh. Khi tôi nhìn về phía máy mạt trược, tôi hít vào một hơi lạnh. Các ngón tay của mẹ và dì đều dính đầy máu, dòng máu đỏ thẫm lan ra khắp các quân mạt trược. Nhưng họ vẫn cứ tập trung vào ván bài. Tôi hoảng hốt lao tới và nắm lấy tay mẹ.
Mẹ ơi, đừng chơi nữa. Mẹ liếc nhìn tôi một cái, rồi đẩy tôi ra ngoài. Để yên mẹ thằng cái đã. Một lát nữa mẹ kiếm tiền học cho con đây này. Mẹ không thèm nhìn lại và tiếp tục đánh bài, quân nhất đồng. Đúng lúc bố bước vào, nhìn cảnh tượng này với vẻ hoảng sợ. Ngay cả bố, người khỏe mạnh, cũng không kéo nổi tay mẹ ra khỏi bàn. Bị chúng ta rồi, chúng ta phải đi tìm ông thầy bói. Bị chúng ta rồi. Máy giặt, mặt trược, đột nhiên tôi nhận ra điều quan trọng. Nguồn điện của máy mặt trược ngay cạnh tôi. Tôi định rút phích cắm thì bất chợt, cảm giác nguy hiểm mạnh mẽ khiến tôi dừng lại. Tôi lùi lại một bước, lập tức một tiếng rít vù vù vang lên. Một quân mặt trược bay sượt qua mặt tôi và đập mạnh vào tường, tạo thành một vết lõm trên tường gạch đỏ. Người chơi vẫn tiếp tục, như thể không có chuyện gì xảy ra. Tôi sợ hãi đến run rẩy toàn thân. Bố ôm chặt lấy eo mẹ, cố kéo mẹ ra khỏi ghế, nhưng mẹ không hề nhúc nhích, vẫn tiếp tục cười và oánh ra quân bài đỏ rực. Con trai nhanh lên! Bố nghiến răng ra lệnh qua kệ răng. Tôi gật đầu và chạy vội ra khỏi phòng. Nhưng tôi không định đi tìm thầy bói mù. Tôi nhớ ra, công tắc cửa tiệm của dì ba nằm ở quầy tạp hóa phía trước. Tôi nhanh chóng kéo cửa cuốn xuống, vừa làm xong thì nghe thấy tiếng rên rỉ cùng tiếng kêu đau đớn của dì ba và mọi người. Bố dìu mẹ, tôi dìu dì ba, đưa mọi người vào phòng cấp cứu nhỏ. Theo lời mẹ và dì ba kể lại, họ hoàn toàn không nhận ra mình đã đánh bài suốt một ngày một đêm và không thấy đau đớn gì cho đến khi máy mặt trược bị mất điện. Thì cơn đói, mệt mỏi và đau đớn mới ùa về, cảm giác kiệt quệ ập tới, khiến họ suy sụp ngay lập tức. Sau đó, tôi và bố đưa mẹ về nhà nghỉ ngơi, rồi chạy thẳng đến chỗ ông thầy bói mù. Hơn 1 giờ sau, ông thầy mù cùng bố tôi bước vào nhà. Ông mù nhăn mặt ngửi ngửi, rồi khẽ cười lạnh. Đây là tà khí quấy phá. Ông thầy mù bấm đốt tay tính toán một lúc rồi nói. Tà khí đã hại nhà Phùng và giờ lại bám lấy nhà cậu Tiến. Thứ tà ma này thật đáng sợ. Nghe vậy, bố tôi hoảng sợ hỏi, chuyện của vợ tôi có liên quan đến nhà Phùng sao? Bố tôi sợ đến mức suýt quỳ xuống. Ông mù đi quanh phòng, lẩm bẩm đọc thần chú. Tay làm các động tác phức tạp, miệng niệm thiên đình bảo vệ. Thái thượng lão quân, khẩn cấp như luật lệnh. Nhưng trong nhà không có gì xảy ra. Ông mù ngửi mùi, nhăn mũi lại, gãi đầu. Xong rồi, tà khí tạm thời đã rời đi, tôi còn việc khác. Sáng mai tôi quay lại để trừ tà. Sau khi nhận 18 đồng tiền lễ, ông mù vội vã rời đi. Bố mẹ tôi thở phào nhẹ nhõm, cảm thấy bớt lo lắng phần nào. Nhưng bỗng dưng có âm thanh kỳ lạ vang lên. Bố cảnh giác lắng nghe. Một lát sau, ông tìm ra nguồn phát, là chiếc đài radio trên giường. Bố tháo pin ra ngay lập tức, và tiếng kỳ lạ biến mất. Chắc là do tiếp xúc không tốt thôi. Mai sửa lại cho chắc. Sau khi ăn trưa xong, tôi chào mẹ, nói là đi sang nhà Lôi Tử chơi. Lôi Tử đang nằm viết bài tập. Thấy tôi đến, cậu ấy mừng rỡ, giơ gậy nói lại đây anh em mình nói chuyện. Chuyện lão Phùng thật kỳ lạ. Bố cậu có bảo gì thêm về chuyện lão Phùng không? Tôi ngồi xuống cạnh mép giường và kể cho Lôi Tử nghe chuyện về máy mặt trược. Tôi sốt ruột hỏi, giờ phải làm sao đây? Hình như thứ đó đang ám mẹ và dì ba rồi. Không sao đâu, để tôi phân tích đã. Lôi Tử lấy một tờ giấy nháp ra. Giả sử có một thứ gì đó, chúng ta sẽ gọi nó là 10. Rồi sao nữa? Tôi nhìn Lôi Tử đầy hy vọng, mong rằng cậu ấy sẽ tìm ra điều gì đó. Lôi Tử gấp tờ giấy lại thành máy bay. Không được, thông tin quá ít, không thể phân tích được. Tôi tức điên, suýt nữa định đấm cậu ta. Thôi nào, anh bình tĩnh, xem tivi chút đi. Lôi Tử vừa nói vừa mở tivi. Bố tôi đến đồn rồi, hôm nay chắc chắn không về. Tôi chợt nhớ ra, bố Lôi Tử là cảnh sát ở thị trấn. Trên tivi đang chiếu phim Hoàn Châu Cách Cách, thật kỳ lạ, sao lúc nào cũng chiếu phim đó vậy? Tôi thắc mắc hỏi Lôi Tử. Không mà, Hoàn Châu Cách Cách chỉ chiếu trưa thôi. Tối thường là Tam Quốc Diễn Nghĩa. Tôi nhìn cậu ấy bối rối thế. Tối qua tôi đã xem cái gì nhỉ? Đột nhiên trên màn hình tivi xuất hiện dòng chữ đỏ nguồn chưa cắm, dây nguồn hiện lại đang nhấp nháy. Chúng tôi lại tiếp tục thảo luận và đặt tên cho các sự việc kỳ lạ này là Thời gian ma tivi, sự cố máy giặt sát nhân và sự cố máy mặt trược phá tường. Điểm chung là gì? Cả 3 sự việc đều liên quan đến đồ điện gia dụng. Lôi Tử viết nhanh lên tờ giấy những điểm khác biệt. Mỗi đồ điện có hành xáo khác nhau. Có đồ muốn cứu người, có đồ lại muốn giết người. Cậu nói thêm với vẻ suy tư. Vậy thì kết luận gì được rút ra? Kết luận đầu tiên là một số đồ điện gia dụng có ý thức riêng. Tôi liền nghĩ đến chiếc tivi và tủ lạnh ở nhà và lo lắng hỏi, Lôi Tử, cậu nghĩ sắp tới sẽ có người chết nữa không? Có khả năng đấy. Lôi Tử giả vờ hút điếu thuốc, ra vẻ suy tư. Rồi xem,
có thể lão Phùng sẽ gặp chuyện không may. Ngày hôm sau, thầy bói mù cũng gặp chuyện. Khi thầy mù gặp chuyện, bố tôi hoàn toàn sợ hãi. Cả làng đều đồn thổi, người thì bảo có ma quỷ, người thì bảo có oan hồn. Ngoài tôi và Lôi Tử ra, không ai tin rằng đồ điện gia dụng gây ra chuyện. Bố mẹ tôi cũng hoang mang, mà chẳng có chỗ dựa nào nên nghe theo đề nghị của tôi, đem hết đồ điện gia dụng sang nhà Lôi Tử. Rồi bảo Lôi Tử đến ngủ nhà tôi. Giường nhà tôi rộng nên ai nấy đều yên tâm ngủ ngon lành. Tỉnh dậy thì trời đã sáng. Tôi ngồi dậy, ngáp một cái thật dài. Con dậy mau. Tiếng gọi của mẹ vang lên trong phòng. Tôi bật dậy khỏi giường và lảo đảo chạy ra ngoài. Có chuyện gì vậy? Bảo con nhìn đây. Gì thế này? Bố mẹ và Lôi Tử đang dán mắt vào cửa sổ. Nhìn ra sân, tôi đi tới và ghé vào nhìn cùng mọi người. Những ngày gần đây tuyết rơi dày, sân ngập tuyết trắng xóa. Nhưng bây giờ, tuyết trong sân đã gần như sạch bóng. Chỉ còn lại một người tuyết khổng lồ. Trên cổ cầu tuyết to là một khuôn mặt đầy nụ cười quái đản. Xung quanh là những đồ điện gia dụng như máy hút bụi, gel cạo râu, quạt điện và cả máy khoan điện. Tôi nhìn chằm chằm vào nụ cười của người tuyết, cảm giác quen thuộc đến rợn người. Ăn sáng xong, chúng tôi đến ủy ban thị trấn. Bố tôi quen biết chủ tịch thị trấn từ lâu, nên dễ dàng được vào phòng làm việc. Có chuyện gì vậy ông bạn? Sao mang cả gia đình đến đây thế? Tôi muốn báo cáo chút chuyện liên quan đến cái chết của Phùng và thầy bói mù. Chuyện liên quan đến 2 mạng người. Chủ tịch thị trấn cũng không dám coi nhẹ, nghiêm túc lắng nghe suy đoán của chúng tôi. Nhắc đến vụ nhỏ về người tuyết và đồ điện tối qua, thì đây đã là sự kiện bất thường thứ 5 rồi. Ban đầu chủ tịch nghĩ chúng tôi đang bịa chuyện, nhưng thấy vẻ nghiêm túc của chúng tôi, ông cũng bắt đầu bán tin bán nghi. Để tôi gọi điện xem sao. Chủ tịch thị trấn gọi điện ngay trước mặt chúng tôi, nhưng mới nói vài câu, đầu dây bên kia đã nổi giận và mắng nhiếc. Tôi đứng cách 2 mét mà vẫn nghe rõ. Chủ tịch thị trấn bực bội cúp máy và bảo chúng tôi nghe rồi chứ. Đừng cứ nghĩ mọi thứ liên quan đến tâm linh, hãy tin vào khoa học. Khi nói đến tin vào khoa học, chủ tịch thị trấn nghiến răng đập bàn mạnh. Chiếc máy in trên bàn đột nhiên tự động in ra liên tục. 1 tờ, rồi 2 tờ, 3 tờ. Tổng cộng in ra đến 16 tờ thì máy in mới ngừng lại. Chủ tịch thị trấn nhíu mày cầm sấp giấy lên. Tôi thấy trên đó là những đường nét lạ lùng. Cái này là cái gì? Chủ tịch thị trấn ngạc nhiên, rồi hét lên gọi trợ lý. Máy in hỏng rồi. Mang đi sửa ngay. Một nhân viên trẻ đến gõ cửa, ôm máy in và mang ra ngoài. Chủ tịch chỉ ra cửa, ý bảo chúng tôi cũng mau mau rời đi theo. Xin lỗi, cho tôi xem qua mấy tờ giấy này được không? Tôi bỗng có một giả thuyết táo bạo. Chủ tịch thị trấn đưa sắp giấy cho tôi. Tôi chăm chú nhìn rồi ngồi xuống xếp lại. Tờ đầu và tờ thứ 2 ghép lại thành một chữ gỗ. Tờ thứ 3 và tờ thứ 4 cũng ghép thành chữ gỗ. Gỗ thêm gỗ thành chữ rừng. Chẳng mấy chốc, tôi đã xếp được 4 chữ to tin vào khoa học. Chủ tịch thị trấn vớ ngay điện thoại, liên tiếp gọi hàng chục số, nhưng kết quả đều như nhau. Các âm thanh kỳ lạ trả lời rằng về các vấn đề điện gia dụng đều là không thể giải thích được, và liên tục nhắc ông tin vào khoa học. Thậm chí khi gọi đội cứu hỏa thành phố, đường dây đổ chuông 2 lần, đối phương vẫn khẳng định là người máy của đội cứu hỏa và khuyên ông tin vào khoa học. Một lúc sau, chúng tôi bắt đầu nhận ra điểm mấu chốt. Điện thoại cũng là đồ điện gia dụng. Cả chiếc điện thoại màu đỏ này đều đang giả giọng người để trả lời các câu hỏi của chủ tịch, giống hệt cái đài của ông thầy bói mù. Chủ tịch thị trấn cuối cùng cũng tin lời chúng tôi. Cả bố mẹ tôi cũng vậy, chủ tịch. Cả 5 người chúng tôi trốn trong văn phòng của ông và cố gắng tổng hợp các quy tắc của sự việc. Trong văn phòng, mọi đồ điện gia dụng đều bị ném ra ngoài. Chúng tôi dùng giấy bút để ghi chép và tổng kết. Quy tắc: khi đồ điện hoạt động, hãy kiểm tra xem đã cắm điện chưa. Nếu thấy đồ điện hoạt động khi chưa cắm điện, hãy tránh xa ngay. Cậu bạn Gia Minh kể về vụ tivi tự chạy và sự cố với máy giặt. Vụ án giết người. Quy tắc 2: khi sử dụng thiết bị điện, hãy chú ý thời gian sử dụng. Nếu thấy ai đó xáo phạm cách dùng bình thường của thiết bị, hãy ngắt nguồn từ nơi thiết bị không thấy được. Bên dưới ghi chú nhỏ về sự cố máy đánh bài. Quy tắc 3: không chỉ có người mới, dùng âm thanh và chữ để truyền tin. Hãy cố gắng giao tiếp trực tiếp và xác minh nguồn thông tin cẩn thận. Bên dưới có ghi chú về vụ máy thu thanh nói chuyện và sự cố vừa xảy ra với máy in và sự cố điện thoại lừa gạt. Quy tắc 4: nếu không có chúng có thể sẽ tự tìm đến bạn. Quy tắc này được ghi chú bằng bút đỏ. Phía dưới còn thêm ghi chú về sự cố với các thiết bị nhỏ tạo hình người tuyết. Quy tắc lỗi: hầu hết thiết bị điện không có ý thức, một số ít có ý thức.
và có tính hung hãn. Rất ít thiết bị có ý thức, là hướng về con người. Quy tắc này cũng được ghi chú bằng bút đỏ. Cần bổ sung gì nữa không? Chủ tịch hỏi. Chúng tôi nghĩ một lúc và chưa có thêm ý kiến. Bèn triệu tập nhân viên thị trấn, viết và phát tán các quy tắc, dán khắp mọi ngõ ngách trong thị trấn, để cảnh báo mọi người. Nhưng rồi chúng tôi phát hiện ra, thị trấn đã rối loạn. Hàng chục thiết bị gia dụng bắt đầu xuất hiện tình trạng kỳ lạ. Thậm chí lại có thêm người mất mạng. Ông Lý bán thủy sản bị nhốt trong tủ đông, suýt chớt cóng. Bà Vương ở khu nhà hoa bị bỏng do chăn điện. Thảm nhất là ông Châu trưởng trạm điện bị công tắc đèn nhấn chìm chớp. Tôi có câu hỏi. Lôi Tử bảo tôi các thiết bị này hoạt động riêng lẻ hay có một mục tiêu chung? Chắc là mục tiêu chung. Tôi nghĩ máy in và điện thoại ở văn phòng chủ tịch dường như phối hợp với nhau. Đúng vậy, chúng ta cần tìm ra điểm chung của những thiết bị này. Tôi đáp và Lôi Tử sờ cằm nghĩ. Thiết bị điện đều cần nguồn điện. Tôi nói bâng quơ. Nghe như một câu thừa thãi. Lôi Tử đáp. Nhưng không thừa đâu. Trưởng trạm điện chớp có lẽ không phải ngẫu nhiên. Sao lại đến trạm điện cơ chứ? Trạm điện đáng sợ sao? Lôi Tử nắm lấy tay tôi, giọng run run nói. Sợ gì? Ở đây đâu có thiết bị điện đâu. Tôi bật lên, trèo qua bức tường một cách dễ dàng. Lôi Tử cũng nghiến răng trèo theo. Lão Phùng nóng tính hay gây rối, người ghét ông ta cũng không ít. Vô Hạ sống bằng nghề đào lửa xem bói. Đắc tội người khác cũng là bình thường. Nhưng trưởng trạm điện, một người hiền lành, sao lại bị hại? Tôi và Lôi Tử lặng lẽ tiến vào bên trong. Tôi để ý thấy phía trên cửa có một chút ánh sáng đỏ. Ngay sau đó, ánh sáng từ camera giám sát yếu đi. Giây tiếp theo, tôi có cảm giác kỳ lạ như camera đang nháy mắt với tôi. Tôi lấy hết can đảm đi trước, Lôi Tử run rẩy theo sau. Cửa trạm điện đóng chặt, chỉ mở bằng thẻ từ. Tôi định đi vòng quanh, tìm xem có cửa sổ nào chưa khóa không. Đột nhiên nghe tiếng tách. Tôi ngước lên nhìn. Cửa trạm điện đã mở ra. Anh, có vẻ như có ai đang chỉ đường cho mình. Đúng vậy, Lôi Tử nói. Tôi cũng có cảm giác đó. Trực giác cho tôi biết người này không có ác ý. Dù vậy, tôi vẫn quyết định tin vào trực giác. Bước vào trạm điện, tôi và Lôi Tử như trong phim, dán sát người vào tường để di chuyển. Chúng ta nên đi đâu? Lôi Tử khẽ hỏi. Tôi cũng không biết, chắc là phòng tài liệu hoặc lưu trữ. Này, hình như tôi biết phải đi đâu. Tôi dừng lại, quay lại nhìn Lôi Tử. Cậu ta chỉ về một hướng. Đó là biển thoát hiểm, có đèn xanh chỉ dẫn. Điều kỳ lạ là mũi tên trên bảng cứ nhấp nháy, như thể đang chỉ đường cho chúng tôi. Chúng tôi đi theo hướng mũi tên chỉ. Khi không thấy biển thoát hiểm, sẽ có một đèn nhấp nháy chỉ tiếp. Chẳng mấy chốc, chúng tôi đến tầng hầm của trạm điện, nơi có phòng lưu trữ. Tôi và Lôi Tử tiến đến gần phòng lưu trữ. Cửa phòng lưu trữ khẽ mở ra, như thể ai đó đã chuẩn bị sẵn cho chúng tôi. Tôi và Lôi Tử liếc nhìn nhau, gật đầu đồng ý. Chúng tôi bước vào, bên trong tối om. Chúng tôi đi theo hướng mũi tên chỉ. Chẳng mấy chốc, chúng tôi đến tầng hầm của trạm điện, nơi có phòng lưu trữ. Cửa phòng tự động mở ra, đèn trắng trong phòng cũng tự động bật sáng. Chúng tôi lần lượt mở 7-8 hộp hồ sơ. Ngoài thông tin nhân viên và lịch làm việc, nhiều nhất là vài tấm khen thưởng, cũng không thấy điều gì bất thường. Vậy tôi nên xem hộp hồ sơ nào đây? Tôi lớn tiếng nói. Làm sao tôi biết được, nhỏ tiếng thôi. Lấy Tử ngồi bệt trên sàn xem hồ sơ, khẽ nhắc. Tôi đâu có nói với cậu, đá nhẹ vào cậu ấy một cái, rồi nói to tiếp. Cậu đưa chúng tôi đến đây, chắc chắn là muốn chúng tôi xem cái gì đó, đúng không? Không cần phải yên lặng như vậy đâu, không có ai đâu. Nếu câu trả lời là đúng, hãy để đèn trên trần chớp một cái. Vừa nói xong, đèn trên trần đã chớp liên tục. Tôi nói chuyện với không khí, và đèn trên trần đáp lại bằng cách chớp, khiến cuộc đối thoại thêm phần kỳ dị. Theo hướng dẫn của đèn, tôi lấy ra một hộp hồ sơ mới tinh. Tên, Lữ Gia Minh. Giới tính, nam, tuổi, 20, mã nhân viên, 4396. Tên Lữ Gia Minh khiến tôi sửng sốt. Tôi mở hộp hồ sơ, chỉ thấy một tờ giấy mỏng. Ngày vào làm, tháng 4 năm 1997, ngày nghỉ việc. Tháng 12 năm 1999, lý do nghỉ việc, tự động nghỉ. Lấy Tử ghé sát lại nhìn vào hồ sơ, suy nghĩ điều gì đó, rồi đập tay vào đùi, làm tôi giật cả mình. Ôi trời, Lữ Gia Minh, chẳng phải chính là anh Minh sao?